Trước mặt tôi là một chiếc vali đen, sáng bóng, nặng trĩu, như chứa đựng cả một bí mật khổng lồ. Cô ấy đặt nó xuống bàn, đẩy về phía tôi, không một lời giải thích, chỉ có ánh mắt thẳng, lạnh và đầy kiên quyết. Tôi run tay mở chốt, tách, tách, nắp vali bật ra, và ngay giây phút ấy, tôi chết lặng. Tiền, là tiền, từng cọc dày cộp, được xếp ngay ngắn thành từng hàng. Mồi giấy tiền mới hăng hắc, tràn ra, lấn át tất cả. Tôi nuốt khan, ngực như nghẹn lại. Trước mắt tôi là một con số đủ để đổi đời bất kỳ ai. Nhưng chưa kịp thở, cô ấy đã rút từ túi xách ra một tấm ảnh. Cẩn thận đặt xuống bàn. Ánh đèn vàng hắt xuống, làm gương mặt người đàn ông trong bức ảnh hiện lên rõ mồn một. Anh ta điềm đạm, phong độ, ánh mắt sắc lạnh, nhưng ẩn sâu lại chốt ấm áp kỳ lạ. Ngón tay thon dài của cô ấy khẽ gõ vào tấm ảnh. Giọng nói trầm, đều, nhưng nặng tự từng nhát dao cắt vào tâm trí tôi. Hãy làm anh ta yêu cô. Nếu cô thành công, tất cả số tiền này sẽ là của cô. Nhưng tuyệt đối không được có tình cảm thật. Tôi sững sờ, tai ù đi, nhịp tim loạn xạ, như muốn xé toang lồng ngực. Tôi nhìn cô ấy. Người phụ nữ này là vợ hợp pháp của anh ta. Tại sao lại chính cô ta, chứ không phải ai khác, ra lệnh cho tôi quyến rũ chồng mình? Trong khoảnh khắc ấy, đầu óc tôi rối loạn. Đây là trò đùa điên rồ, là một cái bẫy tinh vi, hay một kế hoạch trả thù bệnh hoạn? Tôi dán mặt vào gương mặt cô ta, đôi mắt thâm quầng, đỏ ngầu. Không phải ghen tuông, không phải đau khổ, mà là sự quyết liệt. Một sự lạnh lùng đến giận người. Như thể cô ấy đã chấp nhận đánh đổi tất cả, chỉ để đạt được mục đích này. Tôi muốn hỏi, tại sao? Nhưng cổ họng khô khốc, nghẹn lại. Chỉ còn lại tiếng tim đập gấp gáp. Và rồi một câu hỏi vang vọng trong đầu tôi, lặp đi lặp lại, không dứt. Người phụ nữ này, rốt cuộc muốn gì? Một vali tiền, một tấm ảnh, một lời đề nghị không thể tưởng tượng. Và cũng chính từ giây phút đó, một cánh cửa đã mở ra, để tôi bước vào nơi tăm tối nhất của tình yêu, hôn nhân và sự phản bội. Tôi vốn chỉ là một cô gái bình thường, sống bằng nghề làm đẹp, quen biết rộng, tiếp xúc nhiều kiểu người, từ giàu sang quyền thế đến những kẻ khốn khó. Nhưng với tôi, tình cảm luôn là thứ xa vời. Tôi chưa từng muốn dấn thân vào những mối quan hệ phức tạp. Thế mà, chỉ trong một buổi chiều, một lời đề nghị điên rồ xuất hiện bất ngờ đã khiến tất cả sụp đổ. Chiếc vali tiền đặt ngay trước mặt, tấm ảnh lạnh lùng ném vào tay, và câu nói kia, câu nói như một bản án, thay đổi toàn bộ cuộc đời tôi. Tôi nghĩ mình chỉ cần làm một vai diễn, một ván cược có thể đổi đời. Tôi đâu ngờ rằng chính ván cược ấy sẽ biến tôi thành con rối trong một trò chơi nguy hiểm. Một trò chơi mà người ta đặt tình yêu lên bàn cân, dùng lòng tin để đổi lấy bí mật, và dùng số phận của tôi làm quân cờ. Tôi không hề biết, kẻ thua cuộc cuối cùng lại chính là mình. Tôi cầm lấy tấm ảnh, đôi tay run run. Ánh mắt tôi dừng lại thật lâu trên gương mặt người đàn ông trong đó. Một gương mặt quá mức hoàn hảo, phong độ, điềm đạm, ánh nhìn nghiêm nghị. Nhưng ở sâu trong ánh mắt ấy lại ẩn chứa một sự ấm áp lạ lùng. Một người đàn ông như thế, tại sao lại trở thành đối tượng của một màn thử thách điên rồ này? Tôi ngẩng lên, nhìn vào người phụ nữ ngồi trước mặt.
Tôi không kiềm được, buột miệng hỏi. Tại sao? Tại sao lại là chồng cô? Cô ấy bật cười. Một nụ cười mỉa mai, nhạt nhẽo. Mà trong đó có chút gì đó nghẹn ngào. Cô nói. Anh ta không hề tốt đẹp như cô tưởng đâu. Tôi muốn thử anh ta. Tôi muốn biết liệu anh ta có thật sự trung thủy hay chỉ là một kẻ giỏi đóng kịch. Tôi chết lặng. Những lời ấy như một nhát dao lạnh lẽo. Vậy ra mục đích của cô ấy là dùng tôi như một phép thử. Tôi ngồi im. Trong đầu là hàng trăm câu hỏi. Nhưng tất cả bị che lấp bởi hình ảnh chiếc vali ngay trước mặt. Tiền, quá nhiều tiền. Những cọc tiền sáng loáng như đang cất tiếng gọi, như đang thì thầm vào tai tôi. Chỉ cần gật đầu, cuộc đời mày sẽ khác. Tôi biết, tôi nên từ chối. Tôi biết, đây là một trò chơi nguy hiểm. Nhưng lý trí đã thua trước sức nặng của tiền bạc, trước cả sức tò mò đang thiêu đốt tim tôi. Tôi hít một hơi thật sâu. Và rồi tôi gật đầu. Khoảnh khắc đó, tôi không hề hay biết rằng mình vừa bước vào một mê cung tối tăm, không lối thoát. Một mê cung mà mỗi bước đi chỉ càng khiến tôi lún sâu hơn. Một trò chơi mà phần thưởng có thể là tiền bạc, danh vọng, nhưng cái giá phải trả lại chính là con tim, là linh hồn của tôi. Và tôi tự hỏi, nếu là bạn, khi trước mặt là cả một gia tài, cùng với một lời đề nghị điên rồ đến mức này, bạn sẽ làm gì? Bạn có dám nhận không? Ngày đầu tiên tôi tiếp cận anh ta, tôi đã chuẩn bị kỹ lưỡng. Trang phục ôm sát, gợi cảm từng đường cong, nụ cười mời gọi, ánh mắt lấp lánh đầy ẩn ý. Tôi tự tin rằng sẽ dễ thôi. Rất nhiều người đàn ông từng gục ngã trước những chiêu trò này. Nhưng tôi đã sai. Anh ta không hề để ý đến lớp son môi dày cộp, cũng chẳng màng đến chiếc váy táo bạo. Thay vì ánh mắt tham lam, tôi chỉ thấy ở anh ta sự lịch thiệp. Thay vì lời tán tỉnh sáo rỗng, anh ta đối đáp bằng những câu chuyện chân thành, giản dị. Anh ta giữ khoảng cách, anh ta tôn trọng, anh ta khiến tôi lúng túng. Tôi không ngờ người đàn ông này lại quá khác biệt. Vậy thì tại sao? Người vợ kia đã nói dối tôi sao? Hay là chính anh ta mới là kẻ đang che giấu bộ mặt thật sau lớp vỏ tử tế? Tôi càng tiếp xúc, càng rơi vào mớ nghi ngờ rối rắm. Mỗi lời nói, mỗi cử chỉ của anh ta đều khiến tôi muốn đào sâu, muốn biết thêm, nhưng lại càng không thể chạm tới tận cùng. Và trong đầu tôi vang lên một câu hỏi nhức nhối. Ai đang lừa dối tôi? Người vợ hay chính người chồng này? Tối hôm đó, tôi theo anh ta đến một buổi tiệc sang trọng. Đèn vàng rực rỡ, tiếng cười nói ồn ào, ly rượu cụng nhau chan chát. Anh ta lịch lãm trong bộ vest đen, luôn mỉm cười, chào hỏi tất cả mọi người. Tôi đi cạnh anh ta, làm tròn vai trò một người phụ nữ bí ẩn, chỉ để quan sát. Nhưng rồi trong khoảnh khắc anh ta tách khỏi đám đông, tôi nghe được một điều khiến toàn thân mình cứng đờ. Anh ta áp điện thoại lên tai, giọng trầm xuống, dứt khoát, đầy bí mật. Mai gặp, ở chỗ cũ, đừng để ai biết. Chỉ vài câu ngắn ngủi mà khiến tôi chết lặng. Tim tôi như bị bóp nghẹt, không khí xung quanh bỗng trở nên ngột ngạt. Tôi nhìn vào gương mặt anh ta lúc nói chuyện, không còn nụ cười ấm áp, không còn vẻ lịch thiệp. Thay vào đó là một biểu cảm nghiêm trọng, thậm chí có chút đau đớn. Trong đầu tôi vang lên hàng loạt câu hỏi. Anh ta đang hẹn gặp ai? Một người phụ nữ khác? Một mối quan hệ ngoài luồng? Hay một bí mật mờ ám mà tôi chưa bao giờ hình dung nổi?
Tôi nuốt khan. Mọi lời vợ anh ta từng nói, giờ chốc ùa về. Câu anh ta không tốt đẹp như cô tưởng đâu, giờ đây vang vọng như một lời cảnh báo rợn người. Tôi không thể ngồi yên, bản năng thôi thúc tôi phải biết sự thật, phải tận mắt chứng kiến. Đêm đó, sau buổi tiệc, tôi lặng lẽ theo dõi, giữ khoảng cách vừa đủ, tim đập dồn dập trong lồng ngực. Anh ta lái xe đi, thành phố đã chìm trong màn đêm, ánh đèn đường hát xuống những vệt vàng mờ ảo. Tôi siết chặt tay lái, từng nhịp tim hòa cùng tiếng động cơ gầm gừ. Anh ta dừng xe trước một con phố vắng. Tôi nín thở. Cửa xe mở ra, anh ta bước xuống, dáng vẻ căng thẳng. Ánh mắt liên tục đảo quanh, như sợ có ai theo dõi. Tôi thu mình sau một góc tối, không dám thở mạnh. Rồi một người xuất hiện, một bóng dáng quen thuộc. Khoảnh khắc đó, máu trong người tôi như đâm cứng lại. Tôi nhận ra và trái tim tôi gào thát. Không thể nào, là người đó. Những gì tôi sắp chứng kiến còn khủng khiếp hơn tất cả những gì tôi từng tưởng tượng. Khoảnh khắc bóng người kia bước ra, tôi nín thở. Không phải một người phụ nữ, không phải một người tình bí ẩn, là một người đàn ông trung niên. Áo blouse trắng, cặp kính gọng bạc lấp lánh dưới ánh đèn. Một bác sĩ. Tôi sững người, cả cơ thể như đồng cứng. Tim đập loạn xạ, từng nhịp vang như tiếng trống thúc giục trong lồng ngực. Tôi cố nín thở, lén nhích từng bước, nấp sau gốc cây gần đó. Họ ngồi xuống ghế đá ven đường. Giọng nói trầm thấp của bác sĩ vang lên, nhỏ nhưng đủ để tôi nghe được từng chữ. Thưa anh phải chuẩn bị tinh thần. Tình trạng của cô ấy không còn nhiều thời gian. Có lẽ chỉ vài tháng nữa thôi. Một khoảng lặng, rồi tiếng anh ta bật lên, khản đặc, run rẩy. Không, không thể nào, không thể nào. Tôi không thể mất cô ấy. Tôi không thể. Lời nói ấy như hàng ngàn nhát dao đâm thẳng vào tôi. Tôi choáng váng, chân run rẩy đến mức suýt ngã. Cô ấy, người vợ mà tôi đã nghĩ là kẻ nhẫn tâm, tàn động, sẵn sàng thuê người khác quyến rũ chồng mình, hóa ra đang phải gánh một bản án tử thần. Một căn bệnh hiểm nghèo đang gặm nhấm từng ngày cuối cùng của cuộc đời. Tôi ôm miệng, cố ngăn tiếng nấc bật ra. Đầu óc tôi rối tung. Vậy, tất cả những gì tôi đang làm, tất cả những gì tôi tưởng là trò chơi bệnh hoạn, thực chất lại ẩn giấu một sự thật đau lòng đến tàn nhẫn thế này sao? Tấm vali tiền, lời đề nghị quái đản, câu nói tuyệt đối không được có tình cảm thật, phải chăng chỉ là một màn kịch? Một màn kịch được dựng nên không phải để thử thách chồng, mà là để thử thách tôi. Tôi ngồi bệt xuống, hai tay ôm chặt lấy ngực. Tim tôi đập hỗn loạn, toàn thân run rẩy. Tôi thấy mình như bị kéo vào một cơn ác mộng, mà càng vùng vẫy, tôi càng bị nhấn chìm. Và câu hỏi duy nhất cứ lặp đi lặp lại trong đầu tôi. Tất cả chuyện này, rốt cuộc, là vì điều gì? Kể từ giây phút đó, tâm trí tôi hoàn toàn đảo lộn. Mọi thứ tôi từng nghĩ, từng tin, từng cho là sự thật, bỗng chốc sụp đổ. Tôi nhớ lại ánh mắt người vợ hôm ấy khi đặt vali tiền trước mặt tôi. Không còn là đôi mắt sắc lạnh của một kẻ nhẫn tâm, mà là ánh mắt đỏ hoe, mệt mỏi, chứa đựng cả nỗi đau và sự tuyệt vọng. Tôi nhớ lại câu nói rợn người ấy, tuyệt đối không được có tình cảm thật. Giờ thì tôi hiểu, cô ấy không nói để cảnh cáo tôi, cô ấy nói để bảo vệ tôi, để ngăn tôi không rơi vào bi kịch mà cô ấy đã tiên đoán. Nhưng đã quá muộn, tôi đã dấn thân quá sâu. Tôi không còn coi đây là một phi vụ làm ăn, một bản hợp đồng kỳ quái nữa. Tôi không còn là kẻ đi quyến rũ vì tiền. Tôi đã yêu anh ta. Yêu thật lòng. Thế nhưng, tình yêu này
lại mang hình dạng của một tội lỗi. Mỗi khi nhìn anh ta ôm chặt lấy đứa con nhỏ, ánh mắt anh chan chứa niềm hạnh phúc lẫn nỗi lo âu, tôi thấy tim mình như vỡ vụn. Tôi không có quyền chen vào. Tôi không có quyền giành lấy thứ tình cảm vốn dĩ không bao giờ thuộc về mình. Tôi chỉ là một kẻ thay thế, một cái bóng được thuê để đóng vai, một người phụ nữ xa lạ đang sống trong vở kịch mà chính mình cũng chẳng hiểu nổi hồi kết. Đêm về, tôi nằm co ro trong căn phòng tối, nước mắt tràn ra ướt gối. Tôi khóc, khóc như chưa từng được khóc. Tôi thấy tội lỗi, thấy hèn hạ, thấy mình bị mắc kẹt trong vòng xoáy không lối thoát. Tôi muốn rút lui, muốn bỏ hết tất cả, muốn biến mất như chưa từng xuất hiện trong câu chuyện của họ. Nhưng đã quá muộn, tôi không thể rời đi, không thể cắt đứt, không thể quay ngược thời gian để trở lại khoảnh khắc đầu tiên khi bàn tay tôi chạm vào vali tiền ấy. Và cũng chính lúc này, tôi nhận ra mọi sự lựa chọn đều có cái giá của nó. Với tôi, cái giá phải trả chính là tình yêu mang tội lỗi này. Một tình yêu mà càng giữ chặt, tôi càng bị xé nát từ bên trong. Tôi không thể chịu đựng thêm. Những đêm mất ngủ, những lần nhìn thấy anh ôm con, những lời thì thầm trong tim, tất cả cùng ùn ùn kéo đến. Một buổi tối, tôi gọi anh ấy, yêu cầu gặp mặt. Tôi cần một câu trả lời. Tôi cần sự thật. Chúng tôi đối diện nhau trong phòng khách, ánh đèn vàng mở. Không ai nói trước, không khí đặc quánh. Tôi nín thở, tim như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Rồi tôi nổ tung như một quả bom, như kẻ không còn ranh giới với cảm xúc. Anh có biết vợ anh đã làm gì không? Anh có biết tôi đến bên anh là vì một lý do khác? Anh có biết cô ấy đưa cho tôi một vali tiền và bắt tôi đóng vai kẻ cám dỗ để thử lòng anh? Câu nói như súng nổ. Anh lặng đi. Mắt anh nhìn tôi, đầu tiên là ngạc nhiên, rồi dần dần, ánh mắt mềm lại, đỏ hoe. Tôi chờ đợi một lời phủ nhận. Tôi chờ đợi một con giận rực lửa. Thay vào đó, anh gào lên, giọng vỡ cả, như thể đã gồng mình chịu đựng bao nhiêu tủi nhục để nói ra lời này. Tôi biết hết, nhưng tôi vẫn chọn tin em, vì ít nhất tình cảm em dành cho tôi là thật. Tôi chết lặng. Thế là anh biết, từ đầu đến cuối, anh biết. Anh biết mọi chi tiết mà tôi nghĩ mình che giấu. Cả căn phòng im bặt, mọi âm thanh đều biến mất, chỉ còn tiếng thở gấp của chúng tôi. Tôi run rẩy, cơn phẫn nộ chuyển thành nỗi đau. Tôi cảm thấy bị phản bội. Nhưng là bởi ai? Bởi người vợ, bởi anh, hay bởi chính tôi vì đã tin rằng mình có thể điều khiển cảm xúc? Tôi hét, gần như không còn là chính mình. Vậy suốt thời gian qua, anh cứ đóng kịch sao? Anh để tôi diễn trọn vai, để anh giữ khoảng cách, để anh cố tỏ ra trong sáng. Anh biết, mà vẫn để tôi bị tổn thương. Anh cúi mặt, giọng nghẹn. Không, tôi không để em bị tổn thương. Tôi chọn im lặng vì tôi sợ sự thật sẽ khiến em bỏ chạy. Tôi sợ em sẽ biến mất cùng sự thật đó. Tôi không muốn mất em, dù em đến vì tiền hay vì bất cứ lý do gì. Lời anh như dao rạch tim tôi. Tôi đứng bất động, như người nhìn mình lạc giữa hai thế giới. Thế giới của sự dối trá và thế giới của thứ cảm xúc thật đến đau lòng. Trong khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra một điều ghê rợn. Có thể mình không chỉ là nạn nhân của một kế hoạch nữa. Có thể mình đã trở thành đồng phạm. Có thể chúng tôi, cả ba người, đang cùng nhau dựng nên một kịch bản mà không ai đủ can đảm để nói sự thật ra. Tôi nhìn anh, nhìn thẳng vào đôi mắt
đã khiến tôi mềm lòng. Và câu hỏi cuối cùng bật ra, nghẹn ngào. Vậy bây giờ thì sao? Nếu anh đã biết, anh chọn tôi hay anh vẫn ở bên cô ấy? Đó là phút giây im lặng tột cùng. Và im lặng ấy nặng hơn mọi lời nói. Sự thật cuối cùng rồi cũng phơi bày. Người vợ ấy chính là người đã sắp đặt tất cả. Từ chiếc vali tiền, tấm ảnh chồng, đến lời đề nghị rợn người. Hãy làm anh ta yêu cô, nhưng tuyệt đối không được có tình cảm thật. Cô ấy đã nói dối tôi. Không phải vì muốn thử thách sự trung thủy của chồng, mà vì cô ấy muốn tìm một người phụ nữ có thể thay thế mình. Một người sẽ bước vào khoảng trống sau khi cô ấy ra đi, vĩnh viễn. Tôi chết lặng. Những mảnh ghép rời rạc bỗng chụp lại thành bức tranh hoàn chỉnh. Ánh mắt mệt mỏi của cô ấy, giọng run run trong câu nói lạnh lùng. Cái cách bàn tay cô siết chặt lấy vali, như thể đó không chỉ là tiền, mà là sự gửi gắm tuyệt vọng cuối cùng. Cô ấy biết mình không còn nhiều thời gian, và cô ấy không muốn chồng, con mình rơi vào cảnh bơ vơ, mất phương hướng. Thế nên, cô chọn tôi. Còn anh ta, anh biết tất cả, nhưng anh im lặng. Anh giả vờ không hay. Anh để tôi tin rằng đây là một trò chơi ích kỷ của người vợ. Vì anh sợ, nếu tôi biết sự thật, tôi sẽ bỏ chạy. Anh không muốn mất tôi. Trái tim tôi thắt lại. Tôi thấy nghẹn. Tôi thấy mình bị đẩy vào một vai diễn mà chưa từng xin được nhận. Tôi không phải kẻ chen ngang, không phải nhân tình phá vỡ hạnh phúc gia đình người khác. Tôi là kẻ được chọn, một người được đặt vào đúng vị trí để lấp đầy khoảng trống của một gia đình đang chờ một sự mất mát không thể tránh khỏi. Nhưng làm sao tôi có thể chấp nhận điều đó? Làm sao tôi có thể yêu khi tình yêu này khởi đầu bằng một cái bẫy? Làm sao tôi có thể mỉm cười hạnh phúc khi biết rằng hạnh phúc ấy được xây trên nỗi đau của một người phụ nữ khác, người vợ, người mẹ đang chuẩn bị lìa ra thế giới này? Tôi ngẩng lên nhìn anh, nước mắt nhòe cả tầm mắt. Tôi hỏi, giọng run rẩy. Tại sao lại là tôi? Trong hàng trăm, hàng ngàn người ngoài kia, tại sao lại chọn tôi? Anh im lặng. Chỉ có đôi mắt hoe hoe, nhìn tôi như muốn nói tất cả. Và chính sự im lặng ấy lại khiến tôi càng thêm nghẹn ngào. Thì ra, từ đầu đến cuối, tôi không hề là kẻ chen ngang. Tôi chỉ là kẻ được chọn để bước vào một gia đình đang cần một khoảng trống được lấp đầy. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn chưa có lời giải đáp. Tôi có đủ can đảm để chấp nhận vai trò đó, hay sẽ bỏ chạy khỏi tất cả? Tôi đứng trước ngã rẽ, một ngã rẽ không có đường quay đầu. Ở lại đồng nghĩa với việc tôi phải chấp nhận một tình yêu không trọn vẹn. Một tình yêu được xây dựng từ sự sắp đặt, từ cái chết đang cận kề. Tôi sẽ phải sống với nỗi ám ảnh. Mỗi khoảnh khắc hạnh phúc bên anh đều là sự đánh đổi từ những ngày ngắn ngủi của một người phụ nữ khác. Ra đi đồng nghĩa với việc phản bội lòng tin, bỏ mặc một gia đình sắp tan nát, bỏ mặc một người đàn ông đang khao khát bấu víu vào tình cảm chân thành, và bỏ mặc những đứa trẻ sẽ lớn lên trong khoảng trống không gì bù đắp nổi. Tôi đã suy nghĩ, đêm này qua đêm khác, nước mắt ướt gối,
Tim như bị bóp nghẹt. Tôi đã tự hỏi mình, liệu mình có đủ dũng cảm để gánh lấy tất cả, hay sẽ trốn chạy như một kẻ hèn nhát? Và cuối cùng, tôi chọn ở lại. Không phải vì số tiền, không phải vì hợp đồng, không phải vì những toan tính ban đầu. Tôi ở lại vì trái tim tôi đã thuộc về anh. Tôi ở lại vì đôi mắt của những đứa trẻ kia cần một bờ vai để tựa. Tôi ở lại vì tình yêu, cho dù tình yêu ấy bắt đầu trong một trò chơi nghiệt ngã. Tôi hiểu tình yêu không cần một khởi đầu hoàn hảo. Nó chỉ cần một trái tim đủ dũng cảm, một trái tim đủ mạnh mẽ để vượt qua định kiến, vượt qua dằn vặt, vượt qua cả nỗi đau. Tôi hít sâu, nhìn anh trong mắt, giọng run nhưng chắc chắn. Tôi sẽ ở lại. Không phải vì cô ấy muốn thế, không phải vì anh cần thế, mà vì chính tôi. Tôi muốn thế. Tôi muốn cùng anh đi hết chặng đường còn lại, dù con đường ấy đầy nước mắt. Khoảnh khắc đó, tôi biết lựa chọn của mình sẽ thay đổi cuộc đời mãi mãi. Không còn là bản hợp đồng, không còn là màn kịch. Đây là sự thật của một trái tim đã yêu. Ngày người vợ qua đời, cả căn nhà chìm trong tang thương. Tôi đứng lặng trước di ảnh của cô ấy. Ngọn nến lập lòe, hương khói cay xè mắt. Trong tay tôi vẫn còn giữ tấm ảnh mà cô ấy đã đưa cho tôi vào ngày đầu tiên. Tấm ảnh khởi đầu cho tất cả bi kịch, nhưng cũng là tấm ảnh mở ra định mệnh mới của đời tôi. Trên bàn thờ, cạnh di ảnh có một phong bì cắn. Người chồng run run trao cho tôi. Đó là bức thư tuyệt mệnh mà cô ấy đã để lại. Tôi mở ra, đôi tay không ngừng run rẩy, và từng dòng chữ viết tay như mũi dao khắc sâu vào tim tôi. Cảm ơn cô vì đã đến bên anh ấy. Cảm ơn cô vì đã yêu anh ấy thật lòng. Tôi biết mình đã chọn đúng người. Đọc đến đây, nước mắt tôi không thể kìm được nữa. Chúng tuôn ra, rơi xuống tấm ảnh đã ngả màu trong tay tôi. Tôi gục xuống, khóc nấc như một đứa trẻ. Tất cả đã khép lại. Người phụ nữ ấy đã đi xa, mang theo cả nỗi đau và sự hy sinh thầm lặng. Nhưng cũng từ giây phút ấy, một hành trình mới được mở ra. Tôi không còn là kẻ được thuê, không còn là một diễn viên trong một bản hợp đồng lạnh lùng. Tôi là người ở lại, người sẽ thay cô ấy, bảo vệ, che chở cho gia đình này. Tôi nhìn những đứa trẻ, đôi mắt ngây thơ chưa hiểu hết sự mất mát. Chỉ biết ôm lấy tay cha mình thật chặt. Tôi hứa thầm rằng tôi sẽ không bao giờ để chúng phải thiếu tình thương. Tôi hứa rằng sự ra đi của cô ấy sẽ không vô nghĩa. Và chiếc vali tiền kia vẫn nằm nguyên vẹn ở góc tủ. Tôi chưa từng chạm đến, chưa từng mở ra, vì tôi hiểu có những thứ trên đời này không thể mua được bằng tiền. Tình yêu, sự hy sinh và một trái tim đủ can đảm để ở lại. Khoảnh khắc ấy, tôi khép mắt để mặc nước mắt rơi. Nhưng trong lòng, lần đầu tiên tôi cảm thấy thanh thản. Tôi biết mình đã chọn đúng và cô ấy cũng vậy. Cuối cùng tôi nhận ra, tình yêu không bao giờ là một ván bài để người ta đặt cược. Nó không hoàn hảo, nó không công bằng, nhưng nó chân thật. Và đôi khi, sự hy sinh lớn nhất lại đến từ nơi mà ta không ngờ tới. Nỗi đau lớn nhất chính là khi ta có được tình yêu, nhưng cùng lúc phải mang theo gánh nặng của một bí mật. Nếu bạn cũng từng trải qua những trăn trở như thế này, hãy để lại một lượt thích để tôi biết rằng bạn vẫn đang đồng hành cùng tôi. Và đừng quên đăng ký kênh vì còn rất nhiều câu chuyện về gia đình, tình yêu và hôn nhân mà chúng ta cần cùng nhau sẻ chia.
Tôi cũng muốn nhà bạn. Nếu ở trong hoàn cảnh ấy, bạn sẽ ở lại hay ra đi? Hãy để lại câu trả lời của bạn trong phần bình luận. Nếu bạn tin rằng câu chuyện này có thể chạm đến trái tim một ai đó ngoài kia, xin hãy chia sẻ video này cho họ. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện tiếp theo.